Xin chào, mình là Quỳnh Anh đây. Hiện giờ, thời tiết ở Nhật Bản rất tuyệt vời, phải gọi là hết nước chấm luôn. Các bạn biết từ hết nước chấm không? Đây là một từ mới xuất hiện ở Việt Nam và được những người trẻ sử dụng rất nhiều. Từ này để chỉ một điều gì đó rất tuyệt vời. Các bạn có thể mô tả đồ ăn, ví dụ cái món ăn đó ngon hết nước chấm, hoặc các bạn mô tả một cái áo đẹp, các bạn cũng có thể nói là đẹp hết nước chấm. Hoặc như mình muốn mô tả thời tiết bây giờ rất tuyệt vời, mình cũng có thể sử dụng từ hết nước chấm. Nếu học tiếng Việt mà chỉ học ở trong sách vở thôi thì chắc sẽ rất khó có thể biết được những từ như thế này, phải không? Bởi vì đây là ngôn ngữ được sử dụng trong cuộc sống hàng ngày nên sẽ hơi khác so với trong sách vở. Học tiếng Anh cũng như vậy. Và quay trở lại thời tiết ở Nhật Bản nhé. Hiện giờ ở Nhật Bản đang là 19 hoặc là 20 độ C thôi. Nhưng mà buổi tối thì sẽ lạnh hơn. Buổi tối có thể xuống tới 13 hoặc là 14 độ C. Nhưng mà mình rất thích thời tiết này vì mình có thể mặc áo dài tay, mặc áo len, mặc áo khoác, thậm chí là áo bông. Các bạn thì sao? Ở nơi các bạn đang sống hiện giờ thời tiết như thế nào? Bây giờ Nhật Bản đang là đầu mùa thu, sắp tới sẽ có tuyết đấy. Khi mà vào mùa đông ý, ở nơi mình đang sống là Niigata sẽ có rất nhiều tuyết. Trời vô cùng lạnh. Mình nghe chồng mình kể là trời tuyết đi lại rất vất vả và khó khăn. Nhưng mà mình chưa bao giờ nhìn thấy tuyết nên mình cảm thấy hào hứng, phấn khởi. Mình mong chờ luôn á. Các bạn thì sao? Các bạn có đang mong chờ một điều gì không? Các bạn đã sang Việt Nam được bao lâu rồi? Hay là hiện giờ các bạn vẫn chưa sang Việt Nam nhưng muốn học tiếng Việt? Mình vừa ngồi nhìn lại về khoảng thời gian khi mình sang Nhật. Mình thấy có rất nhiều điều mà mình đã học được, có rất nhiều điều mà chính bản thân mình thay đổi. Đương nhiên sẽ có những điều tốt và cũng có những điều xấu nữa. Có một số thay đổi tích cực nhưng cũng có một số thay đổi tiêu cực. Tích cực để nói đến những điều tốt, còn tiêu cực để nói đến những điều xấu. Nhưng mà những điều tiêu cực thì ít hơn rất nhiều. Để mình kể cho các bạn nghe về những điều tiêu cực trước nhé. Sau đó mình sẽ kể cho các bạn nghe về những điều tích cực khi mình sang Nhật Bản. Đầu tiên, các bạn có thể nhìn thấy mặt của mình có rất nhiều mụn đúng không? Đây là một thay đổi tiêu cực. Trước đây khi ở Việt Nam mình cũng có mụn, nhưng mà sau đó thì mình đã hết mụn. Và trước khi sang Nhật thì mặt của mình không hề có mụn nữa. Mình đã rất là vui. Tuy nhiên khi sang Nhật, chỉ trong tuần đầu tiên thôi, bắt đầu mình bị lên mụn và càng ngày càng nhiều mụn. Bây giờ như các bạn thấy thì mình đã ít mụn đi nhiều hơn so với lúc mình mới sang đây rồi. Tuy nhiên mình nhận ra một điều, đấy chính là so với việc mình bị ốm hoặc mình bị bệnh hoặc là mình bị một cái gì đó không phải là mụn thì điều đó sẽ khó khăn cho mình khi mà tiếng Nhật của mình vẫn chưa được tốt. Mình rất khó để có thể hiểu được bác sĩ nói gì. Nên là thà bị mấy cái mụn như thế này còn hơn là bị bệnh, phải không? Mình có một người chị cũng
mới ra nước ngoài và chị ý bị đau bụng. Nhưng mà lại cố gắng chịu đựng bởi vì không có kinh tế để đi khám và cũng chưa giỏi ngôn ngữ. Nhưng sau rồi thì chị cũng đã hết đau bụng. Tuy nhiên lúc đó mình cảm thấy vậy là mấy cái mụn của mình thực ra vẫn là nhẹ đấy chứ. Và mình biết ơn Chúa bởi vì mình chỉ bị mụn thôi, chứ không bị một bệnh gì đó nặng cả. Còn các bạn thì sao? Các bạn thấy cái việc mình bị ốm có vất vả không? Khi mà sang nước ngoài nữa. Điều tiếp theo đấy chính là mình bị rụng tóc rất nhiều. Ở đâu mình cũng thấy có tóc của mình rụng hết á. Từ gối này, rồi đến bàn học này, đến phòng bếp này. Ở đâu mình cũng thấy mình rụng rất nhiều tóc. Và mỗi lần quét nhà lại bao nhiêu là tóc luôn. Tuy nhiên bây giờ mình sờ tóc của mình ý, mình thấy vẫn bình thường, vẫn ổn. Không phải là bị mỏng đi quá nhiều. Mình thấy vẫn giống như hồi mình ở Việt Nam. Cho nên là việc mà rụng tóc thì mình cũng không quá lo lắng. Đó là 2 điều mà mình thấy là tiêu cực đối với mình khi mình sang Nhật. Còn lại chắc phải đến hơn 10 điều là những điều tích cực. Và mình muốn video này mình sẽ nói thật nhiều về những điều tích cực. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu đến với điều đầu tiên nhé. Điều đầu tiên đấy chính là mình đã tìm ra được một sở thích mới. Một điều mà trước đây khi ở Việt Nam ấy, mình cực kỳ ít làm và cũng cảm thấy không tự tin. Mình luôn nói với mọi người là mình rất kém trong cái việc đó. Và mình thậm chí thấy sợ. Các bạn biết đó là việc gì không? Đó là việc nấu ăn. Khi ở Việt Nam, mình rất ít khi nấu ăn. Bởi vì mình sống cùng với bố mẹ và mẹ mình thì nấu ăn rất ngon. Thực ra thì mình cũng có nấu ăn, nhưng mà bố mẹ mình đều chê là nấu không ngon. Mà các bạn biết không, khi các bạn nấu ăn ý và bị chê hay là mọi người ăn ít ý, thì sẽ cảm thấy rất là tổn thương, rất là buồn. Thế nên khi mà mình thấy bố mẹ không hưởng ứng trong những món mà mình nấu thì mình không còn động lực để nấu nữa. Và dần dần mình chỉ giúp đỡ những việc đơn giản, ví dụ như rửa rau hoặc là ăn xong thì mình rửa bát thôi, chứ mình không hề nấu. Và có rất nhiều cô chú ở trong nhà của mình nói rằng Quỳnh Anh không biết nấu ăn đâu. Kiểu mọi người thấy mình như vậy và mọi người nói thôi, chứ không phải có ý gì đó với mình cả. Ý gì đó ở đây ý là kiểu có ý xấu, có ý không tốt với bạn ý. Người Việt Nam hay nói ngắn gọn như thế. Đó, thế thì khi mà mọi người nói rằng Quỳnh Anh không biết nấu ăn đâu, và đúng thật là mình nấu nhưng mà bố mẹ không có hưởng ứng, thì mình cũng nghĩ rằng là mình nấu ăn không được tốt. Và khi mình lấy chồng thì mình cũng khá là sợ về vấn đề nấu ăn. Tuy nhiên mình đã cầu nguyện rất nhiều với Chúa. Mình cầu xin Chúa là Chúa ơi, xin Ngài giúp con để con có thể nấu được những bữa ăn ngon cho chồng của con. Và các bạn biết không, khi sang Nhật này, mình là người ở nhà mà, nên mình sẽ nấu ăn. Và bản thân mình cũng không thể tin được rằng mình có thể nấu ăn ngon như thế. Và chồng của mình, bất cứ một bữa ăn nào, anh ấy cũng đều ăn rất là ngon miệng. Đương nhiên anh ấy có dành những lời khen cho mình, nhưng mà khi mình nhìn thấy cái gương mặt của anh ấy khi ăn ấy, thì mình biết là anh ấy ngon miệng thật. Và bản thân mình ăn mình cũng cảm thấy rất là ngon. Và mình thấy ôi,
Mình không nghĩ rằng là mình có khả năng nấu ăn như thế cho đến khi sang Nhật. Và nhiều khi mình chụp ảnh lại gửi cho mẹ của mình xem thì mẹ bảo là ôi, không ngờ con giỏi như thế. Và đó là một điều thực sự rất tuyệt vời mà nếu mình không sang Nhật, mình không sống tách khỏi bố mẹ thì có lẽ mình sẽ không thể phát hiện ra được. Và mình cũng rất thích nấu ăn. Mỗi một ngày khi mình nấu ăn cũng là lúc mà mình cảm thấy thư thái nhất. Mình cảm thấy lúc đó mình tập trung vào việc nấu thôi, chứ không làm những việc khác, và mình rất vui. Mình không cảm thấy đây là một việc mệt nhọc gì cả. Điều thứ hai chính là mình có nhiều thời gian để đọc kinh thánh và đọc sách mỗi một ngày. Trước đây khi mình ở nhà ấy, thì mình sẽ đọc kinh thánh vào buổi sáng trước khi mình làm việc. Và đôi khi do mình ngủ muộn một chút thì mình sẽ đọc kinh thánh được ít hơn, bởi vì đến giờ thì mình phải đi làm thôi mà. Đó. Và đôi khi mình thấy có những ngày mình mệt mỏi và mình không muốn đọc kinh thánh. Nhưng mà sang Nhật thì Chúa cho mình có rất nhiều thời gian ở nhà. Có thể buổi sáng mình bận một việc gì đấy mình không đọc được thì đến buổi chiều mình vẫn còn rất nhiều thời gian để đọc. Và mình không bị áp lực là phải đọc nhanh lên bởi vì sắp đến giờ đi làm rồi. Và đó là một điều rất tuyệt vời với mình. Vì khi mình đọc kinh thánh một cách chậm rãi thì mình có thể suy ngẫm được nhiều điều hơn. Nên mình rất là cảm ơn Chúa, bởi vì mình đang được ở nhà và Chúa cho mình cơ hội để đọc lời Chúa như thế. Ngoài ra, mình cũng có nhiều thời gian để đọc sách và mình cảm thấy việc đọc sách cũng thú vị, không bị nhàm chán hay là khó khăn như là mình nghĩ trước đây. Điều thứ ba điều thứ ba đấy chính là, các bạn thấy đằng sau mình là gì không? Phơi quần áo đúng không? Ngày trước ý, khi ở nhà thì mình khá là ghét làm việc nhà, kiểu giặt quần áo này, phơi quần áo này, dọn dẹp nhà cửa, quét nhà, hay là sắp xếp đồ đạc một cách gọn gàng. Mình rất ghét, mình không thích. Nhưng mà bây giờ ấy, khi mình được sống trong một ngôi nhà, mặc dù là đi thuê, nhưng mình cảm thấy đây là ngôi nhà của mình. Và mình thấy yêu thích cái việc dọn dẹp. Thật là lạ lùng, trước đây mình không hề thích dọn nhà một chút nào. Nhưng bây giờ mình thích việc dọn dẹp. Mình thích việc giặt quần áo. Thậm chí là việc phơi quần áo như thế này mình cũng rất thích. Hay là có những lúc mình đi ra ngoài cửa chỉ để ngắm nhìn số quần áo mà mình phơi lên. Thực sự là mình cũng không hiểu tại sao mình lại cảm thấy vui với những việc bình thường như thế. Nhưng mà đúng thật là mình thấy khá hạnh phúc khi làm những việc nhỏ bé như vậy. Và có rất nhiều người hỏi mình, bố mẹ hỏi mình, bạn bè hỏi mình, hay kể cả chồng mình cũng hỏi mình là ở nhà lâu như thế thì đã chán chưa? Ban đầu mọi người nói là phải vào tháng thứ 2, tháng thứ 3 thì mới chán, chứ mấy tuần đầu sang ở nhà thì chưa chán đâu. Nhưng mà đến bây giờ là đã qua 3 tháng rồi. Thực sự thì mình cảm thấy không chán một tí gì cả. Mình rất thích ở nhà như thế này. Tuy nhiên, mình cũng biết rằng là sẽ có lúc thì mình cần phải đi làm thôi. Nên mình cũng đang trang bị việc học tiếng Nhật. Mình đang cố gắng để học tiếng Nhật tốt hơn. Nhưng mà thực sự thì ở nhà rất thú vị và mình rất thích ở nhà như thế này. Tiếp theo đấy chính là mình đã thay đổi cách mình mua sắm. Trước đây khi ở Việt Nam ý, thì mình hay mua quần áo. Mình mua rất là nhiều quần áo. Và mình cũng mua
sắm đồ trên mạng rất nhiều. Nhiều thứ mình mua về nhưng mà mình không dùng, hay là mình mua chỉ vì nó đang được khuyến mại, hoặc là lúc đấy mình thấy là cái này quảng cáo hay quá thì mình mua ấy. Tuy nhiên khi mà sang Nhật, bởi vì mua sắm online ở Nhật thì phải tạo tài khoản rồi có ngân hàng này kia ấy, nhưng mà mình thì chưa làm những thứ đó. Và mình cũng thấy thực sự giá cả rất là đắt. Hàng hóa ở Nhật đắt hơn ở Việt Nam tầm khoảng 4 cho đến 5 lần. Ví dụ ở Việt Nam mua một gói bim bim chỉ khoảng 5.000 đồng thôi, sang Nhật thì sẽ là 20.000 đồng. Mà cùng một loại hoặc là tương tự như thế. Nên khi mua sắm thì mình cân nhắc rất là kỹ. Mình suy nghĩ xem là mình có thực sự cần cái món đồ này hay không. Và nếu mà không có món đồ này, mình vẫn sống một cách bình thường thì mình sẽ không mua. Hay là một món đồ nếu như mà mình rất thích nhưng mình sẽ không mua ngay, mà mình để khoảng 1 tuần hoặc là 2 tuần sau, nếu như mình cảm thấy mình vẫn rất là thích thì mình mới mua. Còn nếu không thì mình sẽ không mua. Và nhờ điều này mình thấy rằng trước đây mình đã lãng phí rất nhiều tiền, và mình cần thay đổi để có thể tiết kiệm hơn, giống như bây giờ. Thêm vào đó nhé, đồ ở Nhật ý, tuy là đắt nhưng mà tốt. Mình thấy đồ hàng hóa ở Nhật mặc dù là đắt hơn ở Việt Nam, nhưng mà khi sử dụng ấy thì chúng rất là bền. Cho nên mình cũng thay đổi cách mà mình tiêu. Ví dụ trước đây mình chỉ mua ở Việt Nam những cái đồ giá rẻ thôi, và mình mua nhiều, kể cả mình không dùng ấy thì mình cũng không tiếc lắm. Nhưng mà bây giờ sang Nhật thì mình mua những đồ với giá cao hơn, rất nhiều so với trước đây mình mua ở Việt Nam. Ví dụ như ở Việt Nam bình thường mình mua món đồ đấy chỉ tầm giá này thôi, mặc dù nó có thể có những cái đồ tương tự kiểu quần áo hay là những cái đồ trong gia đình tương tự, nhưng mà giá cao ấy, nhưng mà mình không chọn đồ giá cao, mình chỉ chọn đồ giá thấp thôi. Thì bây giờ khi mình sang Nhật ý, mình sẽ mua cái đồ đó ở giá cao, và đương nhiên chất lượng của nó cũng sẽ tốt hơn đồ giá thấp. Và khi sử dụng thì thực sự mình cảm thấy hài lòng với quyết định của mình. Và nếu như bây giờ về Việt Nam, có lẽ mình cũng sẽ thay đổi cách chi tiêu của mình. Mình tập trung vào hàng chất lượng thay vì tập trung vào hàng giá rẻ. Video này mình làm cho trình độ B1, B2, cho nên có thể các bạn thấy mình sử dụng nhiều từ ngữ khó và mình nói nhanh hơn bình thường. Thì mình hy vọng các bạn có thể luyện tập ở trình độ cao. Và nếu các bạn cảm thấy video này khó thì các bạn có thể tìm những video ở trình độ thấp, hoặc các bạn có thể giảm tốc độ xuống để nghe rõ hơn, cũng như là đọc phần phụ đề mà mình đã chuẩn bị phía bên trên nhé. Ok, quay trở lại. Điều thứ 5 rất là thú vị với mình. Khi ở Việt Nam thì mình có học tiếng Nhật. Mình đã học tiếng Nhật ở Việt Nam được khoảng tầm 1 năm rồi mình mới sang Nhật. Tuy nhiên mình học tiếng Nhật ở Việt Nam để thi chứng chỉ. Nhưng mà bây giờ khi mà sang Nhật thì mình không học để thi chứng chỉ nữa, vì mình thấy chứng chỉ thực ra là không đánh giá được năng lực tiếng Nhật. Vì dù có đỗ đi chăng nữa thì nếu như mình không hiểu được người Nhật nói gì, mình cũng không nói lại được với người Nhật, thì cái bằng cấp đó là vô nghĩa. Cho nên bây giờ mình không có áp lực thi cử, và mình học để nghe, hiểu thực sự và có thể giao tiếp. Thế nên mình thấy cái cách học này thú vị và phù hợp với mình hơn là cứ
học rồi làm bài kiểm tra, làm bài thi, luyện đề giống như trước đây. Nên mình cảm thấy yêu tiếng Nhật hơn, và đây là điều rất là thú vị với mình. Mặc dù hiện giờ mình chưa có một bằng cấp chứng chỉ tiếng Nhật nào, nhưng mình thấy với cách học này thì mình yêu tiếng Nhật, cũng tự tin hơn khi đi ra ngoài. Các bạn thì sao? Các bạn thấy việc học tiếng Việt như thế nào? Tại sao các bạn lại học tiếng Việt? Có bạn nào đang học tiếng Việt để thi chứng chỉ không? Mình hy vọng các bạn sẽ yêu tiếng Việt và sẽ tìm được một cách phù hợp với các bạn để học tiếng Việt nhé. Mình nghĩ rằng nếu như mình có thể nghe và nói tiếng Nhật một cách tự nhiên thì sau này khi mình thi chứng chỉ thì mình cũng sẽ đỗ thôi. Còn nếu bây giờ cứ chạy theo chứng chỉ thì dù có tấm bằng trong tay đi chăng nữa cũng không đảm bảo việc có thể giao tiếp một cách tự nhiên với người Nhật. Ok, điều thứ 6. Các bạn có muốn xem phía trước của mình bây giờ có gì không? Để mình quay cho các bạn xem nhé. Đây, phía trước nhà của mình là cánh đồng với những ngọn núi ở xa xa. Phía trên này là bầu trời, mình có thể nhìn rõ từng đám mây bồng bềnh ở phía bên trên. Đây là điều mà trước đây mình không thể nào được trải nghiệm. Và phía trước còn có những ngôi nhà nhỏ nhỏ nữa. Ở Nhật mình thấy nhà chỉ khoảng 1 tầng hoặc 2 tầng như thế này thôi. Ở Nhật nhiều động đất nên họ không xây nhiều nhà cao tầng. Và mình rất thích, thực sự là mình rất thích khung cảnh này. Điều thứ 6 mà mình muốn chia sẻ với các bạn chính là từ khi sang Nhật, mình ngắm nhìn thiên nhiên nhiều hơn. Mình để ý đến cây cỏ, để ý đến những cánh đồng, để ý đến những bông hoa mọc dại ở ngoài đường. Và mình thấy yêu cuộc sống hơn rất là nhiều. Trước đây khi ở Việt Nam, mình sống ở thành phố Hà Nội. Đây là một thành phố đông đúc, và ở bên ngoài thì mặc dù cũng có cây xanh, cũng có hoa, nhưng mà rất ít, và chủ yếu là xe cộ. Nếu các bạn ở vùng nông thôn Việt Nam thì các bạn sẽ thấy khá giống với nông thôn Nhật Bản. Nhưng mà mình thì không ở nông thôn. Khi mà mình ở Việt Nam ấy, mình ở thành phố mà, cho nên mình cảm thấy khi sang Nhật mình được sống ở Niigata, mình rất là vui. Bởi vì đây là một nơi yên bình và cho mình những trải nghiệm mà mình chưa từng có. Đôi khi mình đi ra ngoài đường ấy, mình thấy cái cây, mình lấy tay, mình sờ vào lá và mình cảm nhận cái độ mềm, cái độ sần ở trên lá. Mình thực sự rất là vui bởi vì mình có thể chạm được vào thiên nhiên như thế. Và cũng vì điều này cho nên mình cảm thấy rằng mình biết ơn Chúa nhiều hơn. Và đó cũng là điều thứ 7 mình muốn nói với các bạn. Điều thứ 7 chính là khi mình sang Nhật, mình thấy mình biết ơn Chúa nhiều hơn. Hầu như ngày nào mình cũng cảm tạ Chúa hết. Không phải là mình ép bản thân mình phải cảm tạ Chúa đâu, mà ở trong tấm lòng của mình ấy, thực sự là mình biết ơn Chúa và mình muốn nói ra cái điều đó. Giống như là khi bạn biết ơn một ai đó thì bạn nói lời cảm ơn. Mình biết ơn Chúa, mình cũng nói lời cảm ơn Chúa. Mình cảm tạ Chúa bởi vì Chúa ban cho mình một người chồng yêu thương mình. Chúa ban cho mình có cơ hội để sang đất nước Nhật Bản, để có một khoảng thời gian yên bình như thế này. Hay là Chúa ban cho mình những năng lực mà mình chưa từng có, ví dụ như việc nấu ăn, hay kể cả việc mà mỗi một ngày mình thấy vui vẻ, mình tìm được những điều thú vị trong từng công việc nhỏ bé mà mình làm. Mình cũng cảm tạ Chúa, và mình thấy thực sự mình không thể làm được những điều đó, nhưng mà Đức Chúa Trời thì có thể.
Và nếu như không phải đến từ Ngài thì mình sẽ không thể có những trải nghiệm như thế này. Đồng thời thì mình cũng cầu nguyện nhiều hơn, bởi vì mình có nhiều thời gian ở nhà mà. Và mình thấy là Chúa đang đáp lời cầu nguyện của mình. Thế nên mình thực sự mình rất yêu khoảng thời gian này. Điều thứ 8, đây là điều mà cả mình và chồng mình đều mong chờ từ rất lâu. Bạn biết đấy, khi mình ở Việt Nam thì chồng mình vẫn đang ở Nhật và chúng mình yêu xa. Cho nên chúng mình mong ước được sống cùng với nhau. Đến khi kết hôn rồi, là cuối tháng 4 chúng mình kết hôn, thì mình và chồng của mình vẫn chưa được ở bên nhau. Phải đến giữa tháng 7 thì mình mới sang Nhật mà. Cho nên bây giờ khi mình ở Nhật thì cả mình và chồng mình đều thấy biết ơn Chúa, thấy hạnh phúc mỗi một ngày, bởi vì được ở cạnh người mà mình yêu thương. Đương nhiên trong cuộc sống vợ chồng thì cũng sẽ có những lúc cả hai không hiểu ý nhau, xung đột với nhau hay là giận dỗi nhau. Nhưng mà bằng tình yêu thương thì chúng mình giải quyết những cái điều đó rất là nhẹ nhàng. Và bản thân mình thì mình học được cách hiểu chồng mình hơn, đặt mình vào hoàn cảnh của chồng mình để suy nghĩ xem là anh ấy đang cảm thấy như thế nào. Rồi bản thân mình cũng đến với Chúa và cầu nguyện rất là nhiều mỗi khi mà chúng mình có xung đột, hay kể cả lúc hạnh phúc. Và mình thấy thực sự khi được ở bên người mình yêu thương ý, rất là tuyệt vời. Và đây cũng là một điều thực sự là mình sẽ rất khó nếu như mình vẫn ở Việt Nam. Bởi vì chồng mình thì đang làm việc bên Nhật mà. Điều thứ 9 đấy chính là khi mình sang Nhật thì đôi lúc mình sẽ nhớ bố mẹ. Bởi vì từ lớn đến bé, từ bé cho đến khi mình kết hôn thì mình vẫn ở với bố mẹ của mình. Cho nên bây giờ đi xa thì mình nhớ bố mẹ. Nhưng mà mình hiểu rằng mình không thể nào mà kể cho bố mẹ của mình, nhất là mẹ của mình, nghe tất cả những câu chuyện của mình bây giờ được nữa. Bởi vì khi ở xa thì bố mẹ sẽ lo lắng cho mình nhiều. Và có những chuyện mặc dù là nó cũng không phải là chuyện to lớn gì cả, nhưng mà có thể bố mẹ lo quá hoặc là bố mẹ không hiểu thì bố mẹ sẽ thương mình ý, nên là bố mẹ sẽ bị buồn rầu hoặc là lo lắng. Nên mình cũng học được cách chọn lọc, biết kể cho bố mẹ nghe chuyện gì, hoặc là chuyện gì thì giữ riêng không kể. Cũng như là khi ở xa như thế này thì mình thấy yêu và thương bố mẹ của mình nhiều hơn. Điều thứ 10 đấy chính là mình đang thử làm một vài điều mới để có thể tìm được công việc yêu thích của mình. Ví dụ như mình lập kênh YouTube để dạy tiếng Việt, cũng là cách để mình thử nghiệm xem đây có phải là công việc yêu thích của mình hay không. Trước đây khi ở Việt Nam thì mình đã từng làm giáo viên dạy tiếng Anh và mình rất thích làm giáo viên. Sau đó thì mình làm công việc bán hàng. Và khi sang Nhật thì mình không làm gì cả. Nhưng mà mình cảm thấy khi mình ở Nhật thì rất khó để mình xin việc do rào cản ngôn ngữ. Rào cản ngôn ngữ nghĩa là bạn cảm thấy mình và người đối diện có một cái vách ngăn ở giữa, một cái rào cản ở giữa. Đấy chính là ngôn ngữ, khiến cho hai người không thể hiểu được nhau. Đó gọi là rào cản ngôn ngữ. Đó, thì hiện tại tiếng Nhật của mình chưa tốt,
mình thậm chí còn chưa giao tiếp cơ bản được, nên mình rất khó để xin việc ở Nhật. Nhưng mình nghĩ rằng sẽ có một công việc nào đó mà mình có thể làm. Và mình nghĩ đến việc dạy tiếng Việt. Đây là ngôn ngữ mẹ đẻ của mình. Mình cũng hơi tự tin một chút vì mình đã từng làm giáo viên dạy tiếng Anh. Nên mình thấy có thể mình sẽ biết cách để giúp mọi người hiểu tiếng Việt. Với lại, dù mình có ở Nhật Bản hay mình ở Việt Nam hay sau này mình ở bất cứ đâu, thì nếu như mình có thể dạy tiếng Việt thì dù ở đâu mình vẫn có thể sống được, vẫn có thể kiếm được tiền, vẫn có thu nhập. Và mình đang thử để trở thành giáo viên dạy tiếng Việt. Nhưng mình mới chỉ bắt đầu, chưa có thành quả gì ở thời điểm hiện tại. Tuy nhiên mình thấy rất vui khi có thể chia sẻ về tiếng Việt, đời sống con người Việt Nam hay là những phong tục tập quán ở Việt Nam cho các bạn. Mình cũng hay xem những video mà người Nhật chia sẻ về cách học tiếng Nhật này, về văn hóa ở Nhật Bản, về con người Nhật Bản, và mình thấy rất thú vị. Nên mình hy vọng sẽ có những người cũng muốn tìm hiểu những điều đó về Việt Nam. Mình cũng cầu nguyện để xin Chúa giúp đỡ mình tìm ra một công việc mà mình phù hợp, mình yêu thích. Nên hy vọng các bạn sẽ đón nhận mình nhé. Điều thứ 11, đấy chính là mình học được rất nhiều điều về cách cư xử của người Nhật. Và mình phải nói thật là mình yêu mến người Nhật bởi vì những cách cư xử rất là lịch sự. Ví dụ, khi mình đi ra ngoài đường, dù đó là người không hề quen biết với mình, nhưng mà họ cũng cúi đầu và họ chào mình. Thì việc này mình không có gặp ở Việt Nam. Ở Việt Nam, nếu như mà đi ra ngoài đường ấy, mà thấy một người lạ thì cứ đi qua bình thường thôi, không nói năng gì. Còn nếu gặp người quen thì đương nhiên là chào rồi. Nhưng ở Nhật thì dù người đó không hề quen biết mình, người đó chỉ nhìn thấy mình đi qua thôi, người đó cũng cúi đầu chào. Từ người lớn cho đến trẻ con luôn. Thêm nữa, ở Nhật Bản, giao thông là một điều phải gọi là tuyệt vời ông mặt trời luôn. Mình thấy giao thông ở Nhật Bản rất quy củ và mọi người nhường đường cho nhau, mọi người đi một cách từ từ cẩn trọng, không bị vội vàng. Ở Việt Nam có thể các bạn thấy đôi khi người ta đi ngoài đường rất nhanh và nguy hiểm, nhưng ở bên Nhật thì không như vậy. Người ta sẵn sàng đứng lại để nhường đường cho bạn. Và mình thấy đó là một văn hóa rất tốt. Thêm nữa đi, vẫn còn nhiều lắm. Đấy chính là khi vào bất cứ một cửa hàng nào ở Nhật Bản thì tất cả các nhân viên đều kiểu cúi đầu xuống và chào khách hàng. Khi khách hàng đi ra khỏi cửa hàng, dù là không mua sản phẩm nào đi chăng nữa, thì các nhân viên cũng cúi đầu xuống và chào khách hàng, cảm ơn khách hàng. Ở Việt Nam thì mình thấy chỉ ở những cửa hàng đắt tiền, những cửa hàng kiểu cho người nhà giàu ấy thì mới có cách phục vụ như thế thôi. Còn những cửa hàng bình thường thì không có kiểu phục vụ như vậy. Và người Nhật khi họ bán hàng cho mình, khi họ tính tiền ở quầy thu ngân thì họ cũng rất niềm nở và họ nói chuyện với mình kiểu rất là vui ấy. Lúc nào mình cũng cảm thấy là người Nhật vừa nói vừa cười với khách hàng ấy. Nên mình cảm thấy đó là những điều mà thực sự là mình chưa được trải nghiệm ở Việt Nam. Nhưng mà ở Nhật thì mình được trải nghiệm. Và nếu như mình quay trở lại Việt Nam và làm công việc bán hàng là công việc trước đây mà mình làm, thì mình mong bản thân mình có thể thay đổi
Đương nhiên không thể nào mà giống người Nhật hết được, nhưng mà sẽ học tập người Nhật, cố gắng học tập nhiều nhất có thể, bởi vì phong cách bán hàng của người Nhật thật sự là hết nước chấm. Ok, thì đó là những điều mà mình đã học được, mình đã thay đổi khi mà mình sang Nhật. Mình nghĩ là vẫn còn đấy, nhưng mà video đến đây thì dài rồi nên mình sẽ tạm dừng video ở đây. Trong bất cứ một video nào, các bạn hãy ấn vào nút phụ đề ở phía bên dưới góc bên phải của màn hình. Mình đã làm phụ đề của rất nhiều ngôn ngữ khác nhau, ví dụ như là tiếng Anh, tiếng Hàn, tiếng Nhật, tiếng Thái, tiếng Lào, tiếng Nga, tiếng Khmer mình cũng có, hay là tiếng Tây Ban Nha đó, tiếng Trung Quốc, tiếng Indonesia mình cũng có. Thì các bạn có thể xem phụ đề bằng cái ngôn ngữ của các bạn. Mình hy vọng rằng các bạn sẽ học được nhiều tiếng Việt và thấy rằng những video của mình hữu ích với các bạn. Video của mình thì cũng sẽ chia theo trình độ khác nhau. Ví dụ như trong video ngày hôm nay thì sẽ hướng tới trình độ gọi là trung bình ở giữa ấy. Tiếng Anh sẽ là trình độ B1 hoặc là B2, level B1, B2 đó. Thì đây cũng là một trình độ cao rồi, cho nên mình sử dụng nhiều từ phức tạp hơn và mình nói nhanh hơn. Còn các video khác thì mình sẽ nói chậm, mình sẽ nói những từ đơn giản. Mình mong rằng nếu như các bạn đã nắm vững tiếng Việt ở trình độ cơ bản thì các bạn có thể xem những video ở trình độ cao, trình độ trung bình như thế này. Và nếu các bạn muốn kết nối với mình để có thể học tiếng Việt thì các bạn cứ gửi email cho mình nhé. Mình cũng rất mong rằng mình có thể có thêm nhiều người bạn mới nữa. Hiện giờ thì mình đang tự học tiếng Nhật ở nhà thôi. Mình cũng hy vọng rằng là Chúa có thể ban cho mình một người bạn là người Nhật để mình được học tiếng Nhật với chính người Nhật, để giỏi hơn về cách phát âm, về cách nghe, hay là hiểu rõ hơn về văn hóa. Nên mình biết rằng các bạn cũng mong có thể học với một người Việt khi các bạn muốn học tiếng Việt, và mình rất sẵn lòng để trở thành người đồng hành với các bạn. Ok, bây giờ thì phải tạm biệt các bạn rồi. Hẹn gặp lại các bạn trong các video lần sau. Đừng quên ấn nút đăng ký kênh để có thể xem được thêm nhiều video mới hơn từ kênh First Vietnamese. Và mình là Quỳnh Anh. Bye bye!